Hi guys, welcome back to my channel Cam Learn English and how to use used to be used to and again used to again part 2 បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះវិលត្រឡប់មកកាន់ការប្រើប្រាស់ used to be used to និង get used to សាជាថ្មីបាទសម្រាប់វគ្គទី2ណាអូខេឥឡូវនេះគឺខ្ញុំសូមបន្តតែម្ដងអំពីការប្រើប្រាស់ be used to ណានៅក្នុងចំណុចហ្នឹងអូខេ be used to Yeah ចឹងមានន័យថាយើងដឹងហើយអំពីតម្រងរបស់វានៅកាលពីវីដេអូទី1កាលយើងប្រើ be used to អាច plus ជាមួយនឹង gerund ក៏បានអាច plus ជាមួយនឹង noun ក៏បានណាបូកជាមួយនឹងតម្រងមានន័យថាបូកជាមួយនឹង verb ing ក៏បានបូកជាមួយនឹង name ក៏បានដែរ Okay now let's go we use be used to plus verb ing to talk about things which feel normal for us or saying that we are accustomed to okay យើងអាចប្រើ be used to បូកជាមួយនឹងក្រិយាសព្ទing មានន័យថាបូកជាមួយនឹង verb plus ជាមួយនឹង ing ដើម្បីនិយាយស្ដីអំពីអ្វីដែលយើងមានអារម្មណ៍ថាធម្មតាសម្រាប់យើងឬក៏អ្វីដែលយើងគិតថាវាសមជាមួយយើងហើយបាទ accustomed to មានន័យថាអ្វីមួយដែលសមបាទអ្នកខ្លះនិយាយថាសាំណាបាទអញ្ចឹងមានន័យថាសមហ្នឹងមានន័យថាអ្វីមួយដែលយើងធ្លាប់ធ្វើអ្វីមួយដែលយើងដឹងច្បាស់ស្គាល់ច្បាស់អញ្ចឹងទៅណា Okay now let's go to the example yeah you can see the example ណាចឹងឥឡូវនេះគឺ example របស់គេ I'm used to getting up early so I don't mind doing it yeah ខ្ញុំសមនឹងក្រោកពីដេកពីព្រលឹមហើយដូច្នេះខ្ញុំមិនមានបញ្ហាអំពីការក្រោកពីដេកនឹងទៀតទេអូខេអញ្ចឹងគេប្រើ be used to បូកជាមួយនឹង verb ing ដែលជា am used to ឃើញទេអញ្ចឹង be នេះបបែកទៅជា am មានន័យថាអាចបបែកចេញជា am is are អញ្ចឹងទៅណាអាហ្នឹងនៅក្នុងទម្រង់ present បើសិនជានៅក្នុងទម្រង់ past be នេះយើងអាចបបែកទៅជាទម្រង់ verb verb បាទឬក៏យើងអាចប្រើនៅក្នុងទម្រង់ future បាទ will be used to បូកជាមួយ verb ing អញ្ចឹងទៅណា Okay getting up early is normal for me is what I usually do Okay ចឹងគេបញ្ជាក់ថាការក្រោកពីដេកពេលព្រលឹមហ្នឹងវាធម្មតាហើយសម្រាប់ខ្ញុំហើយវាគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំតែងតែឬក៏ជាធម្មតាធ្វើអូខេអញ្ចឹងមានន័យថាសកម្មភាពហ្នឹងគឺគេសមបាទនឹងការក្រោកពីដេកពេលព្រលឹមហើយ Okay the next example my little daughter is used to eating lunch at noon Okay កូនស្រីតូចបាទអាចជាកូនស្រីពៅក៏បានណាកូនស្រីតូចរបស់ខ្ញុំហ្នឹងសមនឹងញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់នៅបាទម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់អញ្ចឹងពាក្យថា noon ម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់ណា Okay so she was grumpy yesterday when we didn't eat until 1ដូច្នេះហើយនាងតន្ទិញតន្ទូណា grumpy នេះនិយាយដដែលតន្ទិញតន្ទូណាបាទនាងនិយាយបែបតន្ទិញតន្ទូមានន័យថានិយាយដដែលការពីម្សិលមិញហ្នឹងថានៅពេលដែលពួកយើងបានមិនបានញ៉ាំទេរហូតដល់ម៉ោង1បានញ៉ាំអូខេ I'm used to washing the dishes បាទខ្ញុំសមនឹងលាងចានហើយបាទអញ្ចឹងម្នាក់ហ្នឹងគឺឲ្យទៅពេញញ៉ាំហើយដឹងថាអូដល់វិញដឹងថាគាត់ហើយអត់មានបណ្ណាគេផ្សេងទៀតទេណាបាទអញ្ចឹងកាលណាគាត់ធ្វើញយទៅសកម្មភាពហ្នឹងទៅជាសមសម្រាប់គាត់ណា I'm used to studying English online every afternoon បាទអញ្ចឹងគេសម្រាប់ទៅ repeated action ណាខ្ញុំសមនឹងរៀនភាសាអង់គ្លេសបាទតាមរយៈ online នៅរៀងរាល់បាទពេលរសៀលទៅហើយអញ្ចឹងមានន័យថាតាំងពីសម័យ COVID ណាមិន COVID នេះទេបាទអញ្ចឹងតាំងពីសម័យ COVID ហ្នឹងមកគឺមានន័យថាយើងរៀន online ជាចន្ទ្រៃអញ្ចឹងទៅណាបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ទៅលើ repeated action បាទសកម្មភាពដែលកើតឡើងដដែលបាទអញ្ចឹងឲ្យទៅដល់ច័ន្ទសុក្រគឺយើងចាប់ផ្ដើមចូលរៀនបាទតាមពេលវេលាម៉ោងដដែលរបស់យើងទៅ Okay the next example yeah the last I'm used to drinking coffee in the morning ខ្ញុំសមនឹងផឹកកាហ្វេនៅពេលព្រឹកបាទអញ្ចឹងចង់សម្រាប់ទៅលើ my habit បាទអាហ្នឹងលក្ខណៈជាទម្លាប់របស់ខ្ញុំអូខេ
Okay, now let's go. Yeah. Note that we make the negative of the question with the verb be in the normal way. Yeah. Chốt trong năm phòng đạt thá dương ai bậc cao chi tầm rống và bắt đại sát chứ có chi tầm sầm núa chứ môi nâng kẻ sọc bí vì thật là không rồi biết bài thom mà đa và thom mà đá mê tha vì mình ca plop đầu tầm rống ấy tế và sản will sorry the question hành negative cái bị trả thà lại thom mà đá nắng này chia I am used to chẳng máu cứ việc mình ca plop đầu đi cho mỗi trong dừng ảnh mơ khẳng khảo nè the used to yeah the used to doesn't change trong mấy thà ca pra used to nó việc mình cá plop đầu tì và chúng vấn đề sầm khăn nơi không tụm rong nó cứ kê bắt đầu sầm khăn từ lời cá pra rồi có plop đầu rồi có mình plop đầu tụm rong dương sầm khép ca pi video môn tích cái này dùng pra used to cứ bầu chúng mình cả sập đài nè nắng tụi mình used to cà phê dương riêng cà phê video tìm muối nè và chẳng là bây giờ tụi mình xung đột phải sát used to tới lúc đi chỉnh và tay nơi không tụm rong be used to và chẳng cả lại cái kiểu chợ thà cả sập be nếu mà mình để tập be used to không nằng nè chẳng cái này dùng pra không tụm rong be used to tụ bây chia tụm rong xung đột phải để sát còn đau và thằng group tụm rong thằng và used này nơi ta miền đi chỉnh này và chắc xong phải chịu bản năng nè lại chúng lại ngầm. Okay, example Lucy isn't used to staying up late so she's very tired today. Yeah, Lucy mình xóm nắng và ông coi sủng cốc và rồi hốt đo chụp trời tế đối với hỏi niếng mà miên là rong thà ở cầm lắng là ngày này. Okay, chẳng used to đại này nè cái này used to. Are your children used to walking a lot? Ta con cô bọn này thọp đà play ngay đấy và thọp đà rồi có thọp đà lên tràn đấy chẳng thế. Okay, now let's go, everyone. We can also use be used to plus noun which has the same meaning. Họ dương có ác pra tụi rục be used to bầu chủ mình niếm đai vì miền ắt này đối khnia và chẳng ca pra khang lơ để dương tự chọn mánh cứ ca pra be used to bầu chủ mình verb hành chỉ nhé ở lấy cứ be used to bầu chủ mình niềm vinh. For example, I've lived in the UK almost all my life, so I'm used to rain. Yeah, trong ban ở nơi nông UK, đó United Kingdom, người ta càng chọn phục hoàng lễ và ở đây về chức mua chặt cho vật bọc trong hỏi, đây chính là nhôm xóm nắng liền mà chẳng ô tô tầng nơi càng nóng cứ sự bộ tập liền rồi liền chỉ được rồi ngày chẳng thấy ô tô khó nè. Okay, rain is no more for me. Chẳng ca liền nắng vì hạ đôi chia thò mà đã hỏi sầm rap chiều. Those football teams all were lost, so they used to so they are used to be disappointed disappointment sorry cái này là miền bí nè so they used to disappointment. Okay, chúng mình thấy disappointment này cái which noun nếu which noun á và disappointed which adjective. Trong ba tô tiếng ở nú tay từ tranh từ hơi để chính là cái xóm nắng ca khó chật mà chúng mình tới đang tranh vậy nè chúng mình đây lây mình ca khó chật thì lây mình ca vào bạc chật thì đây. Okay, now let's go. We can put the verb be into any tense. Dương gọi ta cả sắp beในขนมตรงcao là mùi của bạn. So we can talk about things in the past or in the future as well as the present using this expression. Và đối với hai dương có ai pra đâm bấy sầm đai từ lửa bảy muối đây được cắt lại khăn pel ở đây cao anh cốt rư có đôi chia ca pra được khăn pel bạch bón bà được khăn clear tiếng này và chứng minh tha cái này dùng pra present dùng pra được khăn từ present tới bí được xem mặt bị hàng lừa chẳng cứ dùng một bài từ em is are đây cái này dùng pra được khăn từ past và viết một bài trên từ chia verse recover cái sắp bí nè tại bản thân dùng pra được khăn từ future bao nhiêu mẫu tới chúng mình will be chẳng thể nè.
Okay, now example. It was difficult when I first started university because I wasn't used to the amount of work we had to do. ខ្ញុំឬក៏វាពិតជាពិបាកបាទវាពិតជាពិបាកនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមចូលរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យដំបូងពីព្រោះថាខ្ញុំមិនស៊ាំទៅនឹងចំនួនឬក៏បាទបរិមាណនៃការងារដ៏ច្រើនដែលខ្ញុំត្រូវតែធ្វើអូខេ Soon I'll be used to driving in London and I won't be so frightened yeah ឆាប់ៗនេះដែរខ្ញុំនឹងស៊ាំនឹងការបើកបរនៅក្នុងទីក្រុងឡុងហើយខ្ញុំនឹងមិនមានការភ័យខ្លាចច្រើនទៀតទេបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថានៅប្រទេសយើងយើងបើកប្រកាន់ស្ដាំអញ្ចឹងទៅនៅប្រទេសអឺរ៉ុបមួយចំនួនគឺគេបើកប្រកាន់ឆ្វេងអញ្ចឹងទៅមានន័យថានៅពេលដែលបើកទៅយើងជិតវែកអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងស្ថានភាពនេះគឺស្មើទៅលើអនាគតនេះណា will be used to driving Okay that's all everyone for be used to អូខេអញ្ចឹងទម្រង់ be used to ចប់ហើយអញ្ចឹងនៅសល់អាខាងក្រោមតិចទៀតនេះគឺការប្រើប្រាស់ទម្រង់ get used to Okay now let's go We can use get used to plus verb ing to talk about the change of not normal to normal យើងក៏អាចប្រើ get used to បូកជាមួយនឹង verb ing ដើម្បីនិយាយស្ដីអំពីការផ្លាស់ប្ដូរពីអ្វីដែលមិនទាន់ធម្មតាទៅជាធម្មតា We can also use this in any tense យើងក៏អាចប្រើនៅទម្រង់កាលមួយនេះនៅក្នុងយើងក៏អាចប្រើទម្រង់មួយនេះបាទមានន័យថា get used to បូកជាមួយ verb ing ហ្នឹងនៅក្នុងទម្រង់កាលណាមួយក៏បានបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសរុបតិចដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់កាន់តែច្បាស់អំពីការប្រើប្រាស់ get used to plus ជាមួយនឹង verb ing បាទអញ្ចឹងកាលណាយើងប្រើ get used to បូកជាមួយ verb ing បើយើងនិយាយអំពីទម្រង់វិញយើងអាចប្រើបានដូចនឹងទម្រង់ be used to ដែរមានន័យថាយើងអាចប្រើជាមួយនឹង present ក៏បាន past ក៏បានហើយនឹង future ក៏បានហើយចំពោះសកម្មភាពវិញកាលណាយើងប្រើទម្រង់បែបនេះមានន័យថាការផ្លាស់ប្ដូរពីអ្វីដែលមិនទាន់បាទធម្មតាទៅជាធម្មតាមានន័យថាសកម្មភាពនេះគឺកំពុងតែវិវត្តទៅរកភាពស៊ាំបាទកាលណាយើងប្រើ get used to បាទសកម្មភាពដែលវាកំពុងឬក៏នឹងវិវត្តទៅរកភាពស៊ាំតែកាលណាយើងប្រើ be used to សកម្មភាពនឹងស៊ាំហើយអូខេ Now let's go to the example Don't worry if your new job is hard at first you'll get used to it កុំរំអីប្រសិនបើការងារថ្មីរបស់អ្នកពិបាកនៅពេលដំបូងបាទអ្នកនឹងស៊ាំនឹងវាហើយ It took me a while but I got used to speaking another language every day ខ្ញុំត្រូវចំណាយពេលមួយរយៈបាទប៉ុន្តែខ្ញុំក៏ស៊ាំទៅនឹងការនិយាយភាសាផ្សេងទៀតជារៀងរាល់ថ្ងៃ It took me a few months to get used to living in Japan បាទខ្ញុំត្រូវចំណាយពេល2-3 ខែដែរដើម្បីឲ្យខ្ញុំនឹងស៊ាំទៅនឹងការរស់នៅក្នុងប្រទេសជប៉ុន At first everything seemed very difficult but then gradually it became normal for me នៅពេលដំបូងអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងហាក់បីដូចជាវាប្លែកឬក៏ពិបាកខ្លាំងសម្រាប់ខ្ញុំប៉ុន្តែបន្តមកវាក៏បានคล้ายទៅជាធម្មតាសម្រាប់ខ្ញុំបន្តិចម្ដងណា Okay it took her a while to get used to her new family បាទនាងត្រូវចំណាយពេលមួយរយៈដើម្បីឲ្យស៊ាំទៅនឹងក្រុមគ្រួសារថ្មីរបស់នាង I'm getting used to waking up in the morning ខ្ញុំស៊ាំនឹងការដើរលេងនៅពេលព្រឹកឬក៏ដើរហាត់ប្រាណនៅពេលព្រឹកបាទឬក៏ចាត់សម្ដៅលើដើរ walking up in the morning អញ្ចឹងឬក៏ដើរហាត់ប្រាណដើរឡើងភ្នំពេលព្រឹកអីចឹងទៅចង់សម្ដៅទៅលើសកម្មភាពដែលជាការកម្សាន្តឬក៏ជាសកម្មភាពកីឡារបស់គេអញ្ចឹងទៅណាអូខេអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាចប់ហើយពាក់ព័ន្ធនឹងការប្រើប្រាស់ទាំង3ទាំង used to be used to ហើយនិង get used to